Chào mừng quý vị và các bạn đến với trận chung kết boxing hạng 57 kg giữa võ sĩ chủ nhà Thái Lan Punrawi Ruenros và võ sĩ Việt Nam Nguyễn Huyền Trân tại SEA Games 33. Đây là Punrawi Ruenros, tên thật Jutamat Jitbong. Và đây là đại diện đến từ Việt Nam, Nguyễn Huyền Trân. Có thể nói Punrawi là một đối thủ cực mạnh. Cô từng giành huy chương bạc giải vô địch thế giới, là đại diện của Thái Lan góp mặt trong 2 kỳ Olympic gần nhất. Huyền Trân không chỉ đối mặt với Punrawi, tay đấm cực mạnh trên sàn nghiệp dư, mà còn là tay đấm nhà nghề đầy kinh nghiệm. Tại võ đài chuyên nghiệp, võ sĩ Thái Lan đã có tổng cộng 7 trận đấu với 5 trận thắng. Đáng chú ý, vào ngày 15 tháng 12 năm 2018, Punrawi từng hạ võ sĩ người Mỹ Casey Crop để giành chiếc đai chuyên nghiệp châu Á-Thái Bình Dương của Tổ chức Quyền Anh Thế giới. Vậy Nguyễn Huyền Trân sẽ làm thế nào để đối đầu với đối thủ cực mạnh này? Kênh Võ Việt mời các bạn đón xem diễn biến toàn bộ trận đấu.อันนี้ก็มีชื่ออยู่เหรอแล้วคนไหนที่โอลิมปิกจันจังคู่ต่อดีใช่ไหมคู่ที่3ใช่ไหมนี่เป็นคู่ที่3เองเหรอชื่อเริงฤทธิ์อ่ะนี่คู่ที่4แล้วนี่4แล้ว
dusk till dawn. I turn my speakers on. Why they wanna play with the king? I told them meet LeBron. There's darkness in my city. Wrong moves and you won't see the sun. They be talking loud but never been where the creatures hunt. Ain't bleed for this dream, so why your eyes closed but running through the pain? Look at me and now my strides go. Every single scar on my skin, another milestone. Battles in the dark came out shining with the lights on. Look, but I don't think they listening. I don't think they heard me. I don't think they listening. Nah, I don't think they heard me. As above, so below. So it goes, so it goes. Try not to disrupt the flow. Be water, let it go. Cause underneath it all, it's empty. You'll have to wait and see for yourself. Cause all this glamour can be tempting. But in the end, it's you and no one else. Say less and learn more. In observation, you can absorb the beauty that surrounds you. Cause what you see is how it sounds to you. No, I don't think you're listening. Yeah, I don't think you heard me. Yeah, I don't think you're listening. No, I don't think you heard me. Tell them listen up, every single word a load of clip and I don't miss enough. Mirror on the mic so when I rap it's just a different us. Pressure in my pen can turn the diamond back to kitten dust. I told y'all, I'm done playing, I'm going animal. Doing damage, get in my way, you'll be collateral. Blood in every bar, just let the ink fill up the catacombs. Pray for the prey, cause every day is a sabbatical. I don't think they're listening. No, I don't think they heard me. I don't think they're listening. No, I don't think they heard me. Chuyển động cùng Võ Việt.